Lớp tôi những ngày sau thi kiểu ê Như, có mua bánh tráng không mẹ? Hả? Có, tao có mua nè. Ủa, mày có đem đồ trộn với là xài không vậy? Ê, có, tao có đem. Vậy cái này qua bên. Rồi, đem qua đây. Nè nè. Để đem vào tay cho nó vệ sinh. Mua có gì có một bịch vậy mẹ. Ăn sao mà đủ. Nè, mày gọt xài đi. Trời ơi, xài này chua không vậy? Trời đất ơi, đem nguyên cái thao vô trộn bánh tráng luôn ha. Cô. Ủa cô ăn không cô? Em trộn bánh tráng ngon lắm luôn á. Thôi bánh tráng trộn cô không có ăn. Trời đất ơi, nó đem bài vô đây nó kéo gì dắt luôn. Đặt tay ra. Ủa, cô Chia cho con tụ. Dạ vậy để em chia cho cô thêm tủ. Rồi dở bài, không có chơi dàn dơ nha. Đứa nào dàn dơ là cờ hói nha. Văn mày. Ơi con mẹ tao nghi lắm nha, dàn dơ chứ đâu. Tao chắc mày dở. Trời ơi, nghĩ sao cái mặt này mà dàn dơ lắm mày. Tao chắc mày dở đó, mày dở đi bồng tay đó con. Tao đủ tuổi là tao dở mày rồi. Rút tiếp. Văn, mày 4 cây ha. Từ tao đủ tuổi tao dở mày luôn. Cô rút không cô? Không cho, cô rút. Một cây cuối nữa nè. Rồi quắt rồi, cô quắt. Dài xong bị rút. Tới em nè. Dở bài. Con Trình đúng không? Mày 16 Văn, mày chưa hả mày? Cái dơ. Mày luôn. Mày như đây. 24. Ôi quắt. Cô ở 5 cây cô quắt chắc rồi. Khỏi cô dở luôn nè. Ngủ linh. Hả? Sao cô quên dữ vậy? Tụi em còn non. Ê Vi, mày hay tin cái vụ con Cẩm Tú chưa? Hả? Hình như con mẹ đang có bầu đó. Cái gì mẹ? Ai nói con Cẩm Tú có bầu? Tao nghe thằng Hoàng ngồi kế nó nói nè. Trời ơi ghê vậy. Nhìn con mẹ hiền trong lớp im vậy. Trời ơi, mà ở ngoài xã hội dữ dằn ha, có bầu luôn. Trời ơi, con Cẩm Tú có bầu thiệt hả? Thiệt, con Cẩm Tú đang có bầu đó. Tin là chính xác 90% luôn. Thấy không? Trời ơi, con mẹ nó ghê dữ vậy. Trời đất ơi. Cô cái xóm nhà lá bên này nó nhiều chuyện thấy ghê thiệt chứ. Đặt cái gì thì lẹ đi bà nội ơi, hên xui mà. Từ từ cái mày, người ta đang suy nghĩ mà. Tao đặt một cục gôm con cá. Rồi tao đặt nè, tao đặt cây bút chì này vô con gà nè. Rồi ha. Ủa cô Con này rõ ràng bầu cua nữa ha. Trời ơi tôi chưa tới Tết rồi đó mà nó bày ra nữa, bài bạc bầu cua tôi giữ vô nha. Cô đặt không cô? Cô chơi cô. Rồi đặt miếng bánh tráng này với cái bầu. Rồi nha, xong nha. Khui nè. Ui trời ơi, 3 cái bầu luôn, tao cô ghê vậy. Đó, ngày mai 3 bịch bánh tráng cho cô. Con gì nha? Con le le. Cái gì vậy mẹ? Con le le là cái số mấy má? Ôi là trời má nội nào đó dùng cho lô tô đó mẹ. Con le le mà không biết. Con le le là con vịt đó, con vịt là số 2 thôi. Tao mệt ghê vậy đó. Kêu số kêu đi mày đặt le le nữa. Mệt. Rồi cái cột nhà đi, cái con này cây cột nhà. Rồi cây cột nhà là số mấy nữa? Số 1 đó mẹ. Rồi bên này lô tô nữa, đủ bộ luôn. Thôi. Sao? Anh kêu. Ê Nga, cho tôi xin cái dấu găng tay con mẹ. Rồi anh vô nè. Nghe. Perfect nè, chưa đây. Hình như cái bọc đỏ lên. Dễ thương. Nhỏ thôi, bên lớp cái bên tao qua mắng vốn bây giờ đó. Cô ơi. Gì đó hai đứa? Dạ cô ơi, cô cho em thêm 0.1 điểm được không cô? Em thiếu có 0.1 nữa à. Cô cho tụi em xin thêm 0.1 đi cô. Sao mà được? Nghĩ sao tự nhiên điểm mà nâng được em? Nâng rồi mấy các bạn còn lại người ta phân bì sao? Em là 4.9, em thiếu có 0.1 nữa đâu. Học sinh trung bình này cô nâng điểm cho em đi. Đó thấy chưa? Cái lúc trước thì thi á, cô dặn kỹ lắm rồi. Ôn bài cho kỹ lên, đặng thi cho điểm cao lên. Rốt cuộc ha, không chịu ôn bài nên giờ thiếu 0.1 bài xin ha. Rồi còn Huy, em như phải. Dạ em 9,9. Á đù.